đó là cái phần xương cánh tay. Đây này, đây cái phần xương cánh tay. Đó. Đây là cái phần xương trụ khi mà ở cái tư thế gấp khuỷu này, phần xương trụ. Đây là cái phần xương quai này nó khớp với cái xương trụ phía bên này, cho nên khi chúng ta chụp miếng mà cho nên chúng ta thấy chụp miếng hai khi nó chồng với nhau. Đó. Rồi em thấy là đây là cái phần của cái chồng con khớp với lại là cái chỗ cái chồng xương quai. Thế ở đây là cái phần của một cái xương trụ. Rồi thì bây giờ ở đây thì chúng ta sẽ thấy này, em thấy này, thấy không? Thấy đây là cái chính là cái phần rộng rộng không? Tức là cái phần mà nó kiểu cái xương trụ nó ốm vào không? Đó, mà em phải để ý đây cũng có một cái chi tiết rất là quan trọng, bởi vì cái chi tiết của cái phần rộng rộng này sẽ giúp cho chúng ta xác định được cái phần đó là sau này nó trên X-quang dựa vào trên X-quang chẩn đoán như thế nào để mà đặt ra một cái X-quang làm sao để biết được là X-quang này là nó cái cạnh trên của cổng như thế này. Rồi, được chưa? Rồi, thế thì bây giờ á, mình cũng có thêm một cái nữa, đấy là cái góc này, một cái góc bình thường. Thế thì bây giờ mà em kéo một cái trục này xuống, cái trục này gọi là cái trục của xương cánh tay, chưa? Thứ hai nữa là mà em sẽ đây là nối hai cái lỗ cơ trong và cái lỗ cơ ngoài trên cái phím này, em hiểu chưa nào? Trên cái phím nghiêng này, và khi mà em nối hai cái đường này lại thì cái góc mà tạo với hai cái đường này trên cái phím nghiêng này, cái góc thông thường của nó sẽ là 40 độ, được chưa? Đây là giới thiệu sơ về em về cái X-quang của cái xương cánh tay. Rồi, một cái góc nữa mà các em cũng cần phải để ý trên cái phim của cái phần xương cánh tay này, đó gọi là góc bao mân. Góc bao mân là gì? Là làm sao để xác định? Thì như này mà em để ý này, thì đối với cái trên logo xương cánh tay ấy, thì đây là một cái kiểu dáng rất là hay gặp đối với ở các trẻ nhỏ. Thế thì khi mà trên trẻ nhỏ thì em sẽ thấy rằng là đó là nó có một cái gọi là xung trường hợp, em hiểu không? Thế thì góc bao mân này nó được tạo ra làm sao? Đó là trên phím hàm, và em kẻ một cái đường thẳng dọc theo trục của cái xương cánh tay, và mà em kẻ một cái đường đi theo cái phần xung trường hợp của cái xương cánh tay. Thế thì khi mà em kẻ cái góc như thế này thì em sẽ ra được một góc bình quân ở khoảng 72 độ, và cái khoảng của nó thì khoảng 64 đến 81 độ. Thì đây cái góc này gọi là góc bao mân. Chưa? Rồi, xin giới thiệu em trước một vài các góc như vậy là để mình ta sẽ áp dụng. Rồi, tiếp một số các cái góc nữa đó là gì? Đó là các cái góc thanh xương. Này, thanh thân xương, em thấy không? Đây là cái góc phần thanh xương và phần thân xương. Chưa? Nó khác với cái góc bao mân ở đây, ví dụ như góc bao mân ở đây em sẽ kẻ một cái đây, như đây góc bao mân của em này, em hiểu không? Đó. Còn đây là cái góc thanh xương, phần thân xương có nghĩa là sự phân chia giữa cái vùng thanh xương kéo gần cái vùng thân xương, và nó sẽ tạo góc này thông thường là khoảng độ chẳng hạn. Một số các kiểu cái sẽ nó sẽ làm tăng cái góc này lên, một số cái sẽ làm giảm góc này xuống. Rồi, thế thì cái tên logo là như thế nào? Thì với cái buổi này thì của cái bài này các sẽ có tìm được một cái video cũng khá là hay, thì sẽ hệ thống là toàn bộ các em trong cái xuống các cái bài học ngày hôm nay. Thế thì bây giờ trước mắt là em cứ đi phân tích trước khi cái đã cuối cùng sẽ có một đoạn video mình tổng hợp lại các cái kiến thức đã dạy ngày hôm nay. Rồi, thế thì cái logo xương cánh tay là một cái loại gãy khá là hay gặp, tức là gặp ở trẻ em, với khoảng 55% đến 80% các gãy xương khuỷu ở trẻ em. Cơ chế thì nó có hai cái cơ chế thứ nhất gọi là cơ chế gãy chuỗi, và cơ chế này là hầu hết thường gặp, đó là cái cơ chế gãy chuỗi này, đó là một cái cơ chế mà với một cái bàn tay với cái khuỷu chuỗi và cái bàn tay chống lực tác động truyền từ theo cẳng tay đến cẳng tay, tác động trên cơ cầu và nó sẽ gãy. Đây, còn cái cơ chế thứ hai gọi là cơ chế gãy cấp, đó là với cái tư thế mà một cái tác động trực tiếp thẳng vào vùng khớp khuỷu với khuỷu đang gấp. Ví dụ như đây, là một cái cậu bé đang chơi cái trò này chẳng hạn, như em thấy có cái dây nào đó văng vắt trên cây chẳng hạn, đó nhảy lên đu lớp tốt cho cái khuỷu xuống gãy, được chưa? Thì đây gọi là cái cơ chế gãy gấp. Cơ chế này thì ít gặp hơn rất là nhiều so với cái chuỗi. Thế thì về mặt lâm sàng là gì? Giống như là một cái trường hợp gãy xương thông thường, về mặt lâm sàng chúng ta có tất cả các ba cái biểu hiện của gãy xương, ba biểu hiện chắc chắn và ba biểu hiện gợi ý, được chưa? Ngoài ra một số các cái điểm mà quan trọng nữa mình cần phải ý đây, ví dụ như em thấy này, đây là cái khi lúc mà khám cấp cứu người ta thấy cái tam giác lên tam giác chân người ta chụp phóng phim đấy, em thấy không? Thì trong một số các cái trường hợp mà gãy, đặc biệt là trong trường hợp mà gãy cấp thì em sẽ thấy là cái này nó biến mất, nhưng mà trong trường hợp mà gãy mà ví dụ như gãy chuỗi chẳng hạn thì
như thế này. Các cái gãy này thì lấy gặp rất là nhiều ở trẻ em, đặc biệt là vì cái tay của trẻ em rất là nhỏ và cái phần các cái khung cơ xung quanh còn rất là nhỏ, cho nên là em sẽ thấy rất là rõ các cái dáng tay phải các cái gãy xương trẻ em như vậy. Một cái gãy xương như vậy thì nó sẽ có thể nó kèm theo các cái tổn thương động mạch, mạch máu. Trong cái trường hợp này thì là động mạch cánh tay chỉ khoảng 10%. Rồi một số các cái biến chứng khác mà thông qua đó ví dụ như là nếu như mà tổn thương mạch máu, tổn thương mạch máu còn ở đây là cái tổ chức kém quá thì lâu ngày nó sẽ gây ra một thực mạng. Dạ. Rồi thế thì về biến chứng thần kinh, thế thì về biến chứng thần kinh thì nó là đi theo hai cái cơ chế gãy. Đó là trong cái thể gãy dũi thì chúng ta có thể gặp một cái mà là tổn thương thần kinh quay, thần kinh giữa. Trong thể gãy gấp thì chúng ta sẽ có thể gặp một cái gọi là thể gấp gãy, tổn thương thần kinh trụ. Thế thì cái cụ thể hơn như thế nào thì trong một đoạn video sẽ có, và tôi có một thời gian để tôi nói lại cho các em là thì là một đoạn video khá là hay. Khi mà các em nghe trong cái quá trình mà em xem cái video tôi sẽ giải thích theo cái video đó, là giống như là một cái cách học mới để các em có thể theo dõi cái phần học này. Rồi một cái phần nữa mà cần phải giới thiệu trước với các em đó là cái phân độ gạt lăng. Đó là phân độ gạt lăng thì nó gồm có đơn giản là 3 độ. Một số các tác giả sau này thì người ta sẽ thêm một cái độ nữa gọi là độ 4. Và trong cái video sau này các em thấy sẽ thấy nó có độ 4. Nhưng mà cái cơ bản thì nó gồm có 3 độ là độ 1 gãy không di lệch, độ 2 gãy di lệch không hoàn toàn, độ 3 là gãy di lệch hoàn toàn. Thế thì khi mà tất cả các tác giả đưa thêm độ 4 vào thì cơ bản người ta dựa trên vỏ sau của xương xương cánh tay. Em nhớ vỏ sau của xương cánh tay. Rồi một cái phân độ nữa cũng khá là tương tự đối với cái phân độ của gạt lăng, nhưng mà nó thêm một cái độ và nó mở rộng một cái tí thôi, cho nên là cái bản chất của nó thì nó cũng gần như nhau thôi, chủ yếu là nói về kiểu tên là chỉ là. Thế thì độ 1 của Marion Lagrange nó nói là không hoàn toàn, độ 2 là hoàn toàn không chỉ lệch, độ 3 hoàn toàn và chỉ lệch không hoàn toàn, độ 4 là gãy và chỉ lệch hoàn toàn, giống như tương tự như cái phân của gãy một xương đùi vậy. Em nhớ về phân độ gãy các đấng nhớ. Đó thì cái phân độ này nó gần như nó cái cách phân loại nó gần giống như là gãy phân độ của gá đinh vậy. Đó thế thì ví dụ như đây trên hình vẽ em thấy là đây không hoàn toàn, vẫn còn cái vỏ sau này. Cơ bản nhất là người ta dựa vào cái vỏ sau này chưa. Rồi độ 2 này gãy hoàn toàn nhưng chưa di lệch này. Độ 3 đây gãy hoàn toàn di lệch nhưng mà vẫn di lệch chưa hoàn toàn. Và độ 4 là rồi một ngã. Dạ. Rồi tiếp. Thế thì một cái thái độ xử lý các bạn bóng tủ nó so bóng tủ này phân độ trong cái trường hợp này thì chúng ta phân độ theo Lagrange chẳng hạn thì sẽ theo là 1 là đẹp 1, độ 2 là bỏ một cẳng bằng tay. Thường độ 1 và độ 2 thì nó sẽ bỏ một luôn đó. Rồi độ 3 là có thể nặng bỏ một cẳng bằng tay. Nếu như mà thất bại thì chúng ta sẽ chuyển sang một là độ 4. Rồi trong quá trình học mà em có câu hỏi chỉ là mà em tự đặt câu hỏi nhá. Rồi thế thì về điều trị đây là một cái phương án mà nặng bỏ bột, nặng để mà nặng chỉnh nhỏ để bỏ bột. Cái phương pháp mà nặng chỉnh như thế nào thì em sẽ thấy đây là một cái chỉ nói sơ qua để mà em hiểu. Đầu tiên hết chúng ta phải cân kéo cái đầu gãy xuống, nặng lại hai cái đầu gãy như đợt trước sau và tiếp tục cấp cái khuỷu lại ổn định và sau đó ta bỏ bột lên. Yeah. Rồi ngoài ra nữa trong cái quá trình khi mà chúng ta ổn định ổ gãy nặng ổ gãy như vậy thì chúng ta phải nhớ là luôn đó ta phải luôn ngựa cái khuỷu tay ra, bởi vì khi ngựa cái khuỷu tay như vậy nó sẽ có phần vào một cái phần nặng lại ổ gãy, đưa ổ gãy về lại các bạn bắt đầu. Đó đây là nói sơ con gái của em nhắm một vài các kiến thức rồi chưa, còn tính là mình sẽ bỏ. Nhưng mà em phải nhớ một điều đó là khi tư thế bất động bệnh nhân tuyệt đối không bao giờ để cho cái khuỷu quá 90 độ, không được gấp quá 90 độ. Có nghĩa là em có thể hơi gấp khuỷu một tí thôi, nhưng mà em không được gấp quá 90 độ nào như vậy. Okay. Rồi đây thế thì một số các cái phương pháp phẫu thuật thì phương pháp phẫu thuật người ta dùng nhiều nhất là phương pháp phẫu thuật xuyên bằng đinh Kirchner, được chưa? Thì xuyên đinh Kirchner thì có thể là xuyên kín hoặc là xuyên hở, tùy vào mức độ của cổ gãy và tùy vào cái mức độ của nặng để làm sao cho cổ gãy nó có trở về lại được vị trí bằng đồng hay không. Thì đây là một cái số các cái cách mà cái phần xuyên đinh Kirchner mà mẹ phải đây
cơ bản nhất là chúng em giữ cho được một cái này ổn định cho được phân di lệnh sang bên và di lệnh được sau. Vì sao chúng ta phải làm ít nhất 2 đinh, bởi vì một đinh ta không vận động được di lệnh xoay, cho nên cái lý thuyết cơ bản hết mà tất cả các em đều biết. Tại một số các cái nặng squat và các em thấy được chưa? Rồi rồi đây, sau khi là nặng bộ lại hãy có bộ đắp bộ cái đập xương. Sau khi bộ cái đập xương xong mẹ bây giờ này, sau khi kiểm xương xong á thì mẹ không phải là để cái khơi cái đinh không như vậy, mẹ em thấy cái đinh này không, đây chính là sau khi mà cái đập xương xong rồi bằng đinh kia xong rồi chúng ta vẫn phải bỏ thêm bộ tăng cường, thế nào bỏ bộ tăng cường thêm cho bệnh nhân. Một số trường hợp cần bỏ bộ luôn, một số trường hợp chúng ta thấy ok vững chắc rồi, chúng ta chỉ cần có thể cắt cái đẹp một được, chứ là nhưng mà chúng ta phải nhớ luôn nhớ này, cái đập xương bằng đinh kia không phải là một cái đập xương vững chắc, cho nên chúng ta phải luôn luôn tăng cường thêm cái phương pháp nào đó để tăng cường thêm cái sự vững chắc trong công tác, được chưa? Vậy đây thế thì á nó tí nữa đi có từ có em nó hỏi không, mình hỏi để trả lời, còn nếu không hỏi thì mình sẽ hỏi, được chưa? Rồi đây số bằng rất khác rồi. Và một số các cái trường hợp nữa thì có các cái tác giả mà người ta sử dụng gọi là đây là gọi là các cái phòng bị sốc, đặc biệt là trong các trường hợp mà gãy, mà ví dụ các cái gãy nó láng lên tròn tròn lên phía trên này cũng có một khung xương chẳng hạn, thì người ta có thể dùng đinh sọt để người ta cỡ lên một cái đinh gãy khá là dài như vậy, hoặc là những gãy nhiều mặt chẳng hạn, khi mà em xuyên một cái đinh vào em cũng cỡ lên thực hiện tất cả các phần. Một số tác giả người ta dùng như vậy. Thì trong các cái phương pháp mà lúc nãy mình nói là xuyên đinh Kisnea thì để nặng thì lúc nãy mình nói đó là mẹ có thể xuyên đinh kín và xuyên đinh hở, như nào gọi là kín, như nào gọi là hở, vâng. Thực sao chị cũng xuyên đinh hết, nhưng mà kín là sao, có nghĩa là xuyên đinh kín có nghĩa là các em xuyên mà các em không có mở có cái cậu gãy ra, mà các em chỉ làm thì hướng dẫn của màn bắn sáng, cho nên người ta gọi là nặng và xuyên đinh của màn bắn sáng. Đây là cái tư thế ổ gãy, đây là cái tư thế mà sau khi nặng trên ổ gãy, kéo này, nặng này, ngựa này, kéo này, ngựa này, nặng này, gấp khuỷu nào vâng, xuyên đinh của ổ gãy. Mà em thấy là cái tư thế nó khác với cái tư thế mà chúng ta có một phải không? Khi mà em xuyên đinh xong rồi đấy thì em phải bỏ buộc lại và cái tay cũng tự động ngoảnh cái đồ lên cái vấn đề, hiểu chưa nào? Còn khi mà bỏ buộc lên phải là em nặng cái kiểu như này, hiểu chưa nào? Nhớ hết rồi. Đây cổ định ổ gãy, cái phương pháp cổ định ổ gãy là như vậy. Vậy cổ định ổ gãy làm sao cho ít nhất là hai xương nó phải xuyên qua được cái phần vỏ xương ở bên kia. Đây phải thấy cái phần vỏ xương ở bên kia này, nó mới đủ cứng, nó mới đủ vững thì nó giữ được cổ định lại, phải biết chưa? Đó, đây là cái chân thẳng, đây là chân kia. Tiếp đây em sẽ thấy đây là cái chân của Scott. Rồi một số các trường hợp khác, được chưa? Rồi thế thì bây giờ đã xong của cái phần của cái bài học rất là gọn, rất là ngắn gọn của cái bài gãy trên lưng xương cánh tay. Thế thì bây giờ á, là mình sẽ cùng với mấy em đi qua một phần gọi là cái phần video, được chưa? Ok, đi qua cái phần video và mẹ em sẽ cùng theo dõi trong cái phần video này, trong cái quá trình mà chúng ta làm thì mình sẽ chỉnh từng phần của em cùng theo dõi chưa? Rồi, từ đây là một cái video mà được làm bởi bác sĩ Abraham. Đây, gọi là gãy trên lưng cầu xương cánh tay ở trẻ em. Supracondylar fractures of the humerus in children. Đây, cái phần này là cái phần gãy. Xin lỗi, tí mình hỏi mẹ em thì các mẹ em có nghe được tiếng của video không? Một em có đọc không được, mẹ em có nghe được tiếng của video không? Có đúng không? Rồi, ok, tốt. Thì nó vừa có tiếng Anh của mẹ và em bạn nào thể nghe được thì nghe hết, còn bạn nào mà không nghe được thì mình sẽ tiếp tục giảng giải thêm. Mình nói một lần chung với cái video vậy nó có bị ôm không? Mẹ em có nghe được rõ không? Có nghe được vừa mình nói mà vừa video nói không? Hay là mẹ em là mình nói nó không cần nghe video nói? Thì cho ý kiến. Đó, rồi ok. Rồi, thế thì mình
thì đây là cái phần gãy trên là khối xương tay là nó khoảng tầm trên 50% tất cả các loại gãy xương của trẻ em. Condylar fractures constitute approximately 50% of all elbow fractures. Đây mà em thấy là đây là một cái tính toán rất là rõ ràng tính thiên nhiên. Em thấy ở đây là cái kiểu xương cánh tay, đây là xương quái, đây là xương cũ, được chưa? Rồi. Cái vàng vàng này này, xương này. Rồi tiếp. The supracondylar region is thin and weak and thus it can fracture easily. Rồi, thế thì mà em thấy là cái phần của cái phần gọi là phần trên lôi câu này nó rất là mỏng, nó rất là yếu, và chính vì vậy mà như khi mà có lực tác động vào thì cái phần mỏng yếu này nhất nó sẽ bị gãy một cách dễ dàng. Thế thì tí nữa mà em nhớ nhắc mình là nó là vì sao mà nó mỏng và yếu, mình sẽ hướng dẫn, mình sẽ nói cho mẹ em hiểu chút về cái cơ chế này, nó khá là hay cho mẹ em cần tiếp tục xem cái video này. Fracture types. Đây The là fracture can be an extension type fracture as seen on the left. Đây là có hai kiểu gãy, cái kiểu gãy phía bên tay trái của mấy em gọi là kiểu gãy chuỗi, kiểu gãy phía bên tay phải của mấy em gọi là kiểu gãy gấp. Mấy em để ý thấy là người ta làm rất là hay, nghĩa là cái xương, hai xương cẳng tay nó đang chuỗi ở tư thế chuỗi, đó là một cái tư thế mà chống tay và cái lực tác động nó truyền từ dưới cái phần vùng cẳng, vùng bàn tay, cẳng tay và nó lên là thúc vào cái chỗ cái đầu dưới của xương tay. Cái điểm thúc này nó sẽ đánh cho cái đầu dưới của xương tay này nó di lệch ra sau theo cái hướng tác động của lực, hiểu không? Còn đối với gãy gấp thì đấy là một cái lực tác động trực tiếp lên vùng biểu, cho nên cái lực tác động từ phía nó tác động từ phía sau về phía trước. Chính vì vậy mà cái đầu gãy vùng xa này nó sẽ di lệch ra phía trước, nó khác cái kiểu gãy chuỗi, đó là đầu gãy xa nó sẽ di lệch ra phía sau. For a flexion type fracture as seen on the right. The first type is an extension type fracture. This is the most common type. Đấy, mà em thấy một cái đầu cái gãy mà người ta làm rất là rõ, chủ yếu đây là cái loại gãy chủ yếu cái vùng gãy trên lỗ cầu này chỉ khoảng 95%. Thế kêu vào trên một cái bàn tay nó nằm It occurs due to falling on an outstretched hand. In this type of fracture, the distal fragment displaces posteriorly. Thì cái kiểu gãy này đó là cái phần cái đầu xa nó sẽ như sau. Anterior interosseous neuropraxia is the most common nerve palsy occurring with the supracondylar fracture. Cái ý này của người ta có nghĩa là cái thân kinh gián của trước, đấy, một cái vân của thân kinh gián của trước là một cái tổn thương mà gọi là giống như bị đụng dập thân kinh gián của trước vậy, hiểu chưa? Injury to the anterior interosseous nerve will lead to weakness of the flexor digitorum profundus muscle to the index finger and the flexor pollicis longus muscle. The patient will not be able to do the OK sign with his hand or bend the tip of his index finger. Đây, thì cái thân kinh gián của trước cũng chắc cũng dựa đấy, và em có thể thấy khá đi vào khá sâu đây. Thì đây là nếu như mà khám thì mẹ thì cái bệnh nhân không có làm được cái động tác OK. Cơ bản nhất đó là cái động tác đùi có, em cho nên đây là cái động tác đùi có. Cho nên mẹ phải nhớ là trong cái chuỗi là một cái thực nghiệm thân kinh hay gặp đó là thân chữa và thân quay. Trong đó thân chữa đặc biệt là cái nhãn dáng một trước, đó là một nhãn khá là dễ bị tổn thương. Rồi. Radial nerve neuropraxia is the second most common palsy and is evident by weakness in wrist and finger extension. Thì đây là cái kiểu đây cái việc cái vừa người ta nói đó là cái thân kinh gặp tiếp theo đó là thân quay, gặp chuỗi. Thì thân kinh quay đó là nó sẽ bị viêm có việc là bệnh nhân không có duỗi được cái khuỷu tay hoặc là duỗi được các ngón tay. The second type of fracture is a flexion type fracture, which đây là cái kiểu gãy mà ít gặp hơn, đó là gọi là kiểu gãy gấp, một cái kiểu gãy mà lực tác động trực tiếp đặt từ cái vùng phía sau khuỷu tận đến được giống như khi mà người ta rớt người ta cầm cái khuỷu xuống vậy. Is rare and occurs due to falling directly on a flexed elbow. In this type of fracture, the distal fragment is displaced anteriorly and may be accompanied with an ulnar nerve neuropraxia. Và đây trong cái kiểu gãy gấp này thì mình sẽ thấy nó thân kinh trụ thường xuyên nó sẽ bị tổn thương đây, cái trụ nằm ngay phía sau này này. Thế chứ và cái phần nó tổn thương đó là nó bục ngay cái phần thân trụ nó tổn thương ở đây. Còn cái kiểu gãy kia là nó sẽ đẩy cái phần trụ nó sẽ thân quay và chữa. Thấy chưa nào? Injury of the ulnar nerve will lead to loss of sensation along the little finger. Later on, the patient may also develop weakness of the intrinsic hand muscles and clawing. Đây, thế thì cái dấu hiệu đó là gì, là khi mà một cái thân trụ có tổn thương thì bệnh nhân sẽ có cái mất cái cảm giác của cái vùng nó cái chỗ cái phần lồng
classification for supracondylar elbow fractures. Gartland type 1. Lúc nãy đây mình còn nói về mấy em đó, tức là cái đối với cái đồi gặt lăn gặt lăn á, thì đây là ba chủ yếu là cơ bản là ba loại em đây này, mình thấy chủ yếu là ba loại. Thế nhưng mà một số các tác giả trong cái chúng ta cũng đưa thêm một cái gọi là cái loại thứ tư nữa. Cái loại thứ tư này á, là nó khác ba cái loại kia là gì? Có nghĩa là ba loại đầu tiên là gãy không hoàn toàn, thứ hai là gãy hoàn toàn nhưng mà nó còn cái vỏ phía sau, thứ ba là gãy cái hoàn toàn luôn. Chứ là gãy nó chỉ là hoàn toàn luôn. Mà cái loại gãy thứ tư này là có nghĩa là gì? Có nghĩa là mẹ phải nhớ là trong cái loại gãy này là tí nó chỉ là như vậy, nhưng mà các cái đầu gãy này nó vẫn còn nằm mang xương rất là dài của trẻ, hiểu chưa? Chính vì như vậy mà cái phần gãy này nó giữ nguyên một cái vị trí như vậy, nó ít khi nó di động thêm. Còn đối với cái loại thứ tư này, cái loại này là khá là nặng nề, đó là một cái chiều gãy rất là nặng mà làm cho cái mang giác làm cho cái mang xương của mình chết nó bị xẻ rách. Chính vì như vậy mà khi mà xẻ rách như vậy cho nên hai cái mặt này được nghĩa là nó chơi với hai bên vậy, mà chính vì vậy mà cái mặt gãy đó là nó chạy ra được, nó chạy đuôi sau vân vân. Thì đây người ta gọi là một cái gãy cắt đôi bố, là một cái loại và mở rộng các cái phần là gặp lần sau này. One fracture is a non-displaced fracture. A type 2 is angulated with an intact posterior cortex. A type 3 is a fracture showing complete displacement. A type 4 has complete periosteal disruption, which shows instability in both flexion and extension. Plain AP and lateral X-ray should be obtained. The posterior. Thì bây giờ bạn phải để ý đó là khi mà chụp cái X-quang lên thì chúng ta phải nhớ là luôn là chụp cái tư thế đó là tư thế trước sau AP, gọi là anterior posterior anterior posterior đấy. Cái loại thứ hai một cái tư thế thứ hai đó gọi là tư thế X-ray má nghiêng, gọi là lateral X-ray, có nghĩa là cái chiếu tia nó sẽ chiếu từ ngoài vào cái lateral. Thứ hai nữa là có một cái dấu hiệu gọi là có dấu hiệu là cái chiều cái đạp phải đạp mơ, tôi gọi là cái đạp chạm đầm đồ mơ mà nhìn trên cái phim X-ray nghiêng đó thì chúng ta có nghi ngờ rằng có một cái lò có một cái gãy xương gì đó xung quanh đây nữa, bởi vì chính có cái gãy xương là cái mở trong xương cái khoảng đất nó nằm ở tại cái vị trí đó, anh hiểu chưa? Posterior fat pad sign seen on a lateral view X-ray should increase your suspicion of an occult fracture around the elbow. The anterior humeral line. Đây là cái đường quan trọng mà lúc này cái góc mà mình chưa nói, em phải nhớ này, cái đường này người gọi là cái đường trước cẳng tay. Đường trước cẳng tay là đường gì? Là đường nối giữa bờ trước của xương cẳng tay trên trung gian, đường nối của bờ trước xương cẳng tay và đi thẳng xuống dưới. Thế thì cái đường trước xương cẳng tay này nó có một mục đích gì mà em phải để ý, đó là khi nối thẳng cái đường trước xương cẳng tay này vào thì nó sẽ đi vào đoạn một phần má giữa một cái đồng rộng. On a lateral view X-ray, the anterior humeral line is drawn along the anterior border of the distal humerus. Normally, the anterior humeral line should run through the middle third of the capitulum. Mẹ phải nhớ đây là một cái đường rất là quan trọng, bởi vì nếu như mà mẹ em chụp lên chụp nghiêng mà mẹ em vẽ cái đường này ra và mẹ em thấy rằng là cái đường trước cẳng tay này nó không có rơi vào bọc của giữa của căn rộng là chứng tỏ mẹ có thể nghi ngờ được đó là một cái cạnh trên lưng cầu xương cẳng tay, hiểu chưa nào? Mẹ đừng có tưởng là không chẳng có đâu, nhưng có những khó mà chính khi mà mẹ em nhìn những cái phim của các trẻ nhỏ thì mẹ em phải hiểu được là nó khá là khó nhìn, chính bởi vì sự có mặt của các cái gọi là các cái sự thực hợp mà mẹ em nhìn nó không còn hình dạng giống như là một bên dạng mà mẹ người ta vẽ hình như vậy nữa đâu, hiểu chưa? Từ từ là mình sẽ thấy. In extension type fractures, the capitulum will be displaced posteriorly relative to the anterior humeral line. Đấy là cái kiểu cái duỗi, thấy chưa? Cái mặt này nó sẽ đi lùi sau vào cái đường cẳng tay. Bauman's angle. Đây là góc Bauman mà lúc này mà mình chụp cho mẹ em. Đây là góc Bauman được hiện đường này và cái đường gọi là fascis, gọi là cái đường có cái số trường hợp ở phía formed by a line perpendicular to the axis of the humerus and the line going through the physis of the capitulum. Normally, Bauman's angle should measure at least 11 degrees. Đây thì cái góc Bauman là khoảng 11, đây người ta gọi là cái góc này là góc 11 độ đây, người ta gọi là Bauman này. Nhưng mà hiện ra nó là nằm ở phía trên này mẹ em này. Xin lỗi nha. Phía trong đây này.
có nhắn này. Em có bị không có nhắn. Supracondylar fractures of the humerus in children. Supracondylar fractures constitute approximately 50% of all elbow fractures. The supracondylar region is thin and weak and thus it can fracture easily. Fracture types. The fracture can be an extension type fracture as seen on the left, or a flexion type fracture as seen on the right. The first type is an extension type fracture. This is the most common type. It occurs due to falling on an outstretched hand. In this type of fracture, the distal fragment displaces posteriorly. Anterior interosseous neuropraxia is the most common nerve palsy occurring with a supracondylar fracture. Injury to the anterior interosseous nerve will lead to weakness of the flexor digitorum profundus muscle to the index finger and the flexor pollicis longus muscle. The patient will not be able to do the OK sign with his hand or bend the tip of his index finger. Radial nerve neuropraxia is the second most common palsy and is evident by weakness in wrist and finger extension. The second